Xin chào các bạn, mình là 512. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cách tải app Sinh Tu về điện thoại cực kỳ đơn giản. Đầu tiên các bạn vào app Store. Tiếp theo vào phần thông tin tài khoản, chọn quốc gia và vùng. Mạng hơi lag, mọi người thông cảm cho mình với nha he he. Tiếp đó là vào thay đổi vùng và quốc gia, chọn Trung Quốc đại lục. Sau đó điền theo mình là được. Sau khi đăng nhập xong thì bạn gõ tên app Sinh Tu là ra giờ thì bạn tải về thoải con gà mái. App như CapCut hay TikTok Trung Quốc và các app khác của Trung Quốc đều tải được hết nha. Các bạn thấy hay thì đăng ký và like để ủng hộ mình với nha.